Cô giáo Mignon chào mừng các bạn và các em đến với bài học mới. Bài 21. Quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Trong bài này chúng ta sẽ đi tìm hiểu 3 nội dung. Một là một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Hai là hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Và ba là trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Chúng ta tìm hiểu vào nội dung 1. Một nhỏ, một số quy định cơ bản của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. A nhỏ, quyền của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Em hãy đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 136 và 137 và trả lời các câu hỏi. Thông tin 1. Hiến pháp năm 2013, Điều 24. 1. Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào. Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật. 2. Nhà nước tôn trọng và bảo vệ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. 3. Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật. Thông tin 2. Luật tín ngưỡng tôn giáo năm 2016, Điều 6, quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của mọi người. 1. Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào. 2. Mỗi người có quyền bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo, tham gia lễ hội, học tập và thực hành giáo lý, giáo luật tôn giáo. 3. Mỗi người có quyền vào tu tại một cơ sở tôn giáo, học tại cơ sở đào tạo tôn giáo, lớp bồi dưỡng của tổ chức tôn giáo. Người chưa thành niên khi vào tu tại cơ sở tôn giáo, học tại cơ sở đào tạo tôn giáo phải được cha, mẹ hoặc người giám hộ đồng ý. 4. Chức sắc, chức việc, nhà tu hành có quyền thực hiện lễ nghi tôn giáo, giảng đạo, truyền đạo tại cơ sở tôn giáo hoặc địa điểm hợp pháp khác. 5. Người bị tạm giữ, người bị tạm giam theo quy định của pháp luật về thi hành tạm giữ, tạm giam, người đang chấp hành hình phạt tù, người đang chấp hành biện pháp đưa vào trường giáo dưỡng, cơ sở giáo dục bắt buộc, cơ sở cai nghiện bắt buộc có quyền sử dụng kinh sách, bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo. Thông tin 3. Bố mẹ A là người theo tôn giáo, nhưng luôn luôn tôn trọng ý kiến của A, không cưỡng ép hay thuyết phục A phải theo tôn giáo giống mình. Thông tin 4. Vào ngày lễ Tết hàng năm, X thường cùng mẹ đi lễ tại ngôi chùa cổ là di tích lịch sử văn hóa ở gần nhà để bày tỏ sự thành kính của mình và cầu mong những điều tốt đẹp cho bản thân, gia đình và bạn bè. Câu hỏi 1. Trong trường hợp 3 và 4, các chủ thể được thực hiện quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo như thế nào? Câu hỏi 2. Em hãy nêu một số ví dụ thực hiện tốt quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo trong đời sống hàng ngày. Theo em, những việc làm đó mang lại ý nghĩa gì? Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 3, bố mẹ A đã thực hiện quyền của công dân bằng việc tôn trọng ý kiến của A, không ép A phải theo tôn giáo giống mình. Ở trường hợp 4, X cùng mẹ đã thực hiện quyền công dân bằng việc vào ngày lễ Tết hàng năm, hai mẹ con đều đi lễ tại ngôi chùa cổ ở gần nhà để bày tỏ sự thành kính của mình và cầu mong những điều tốt đẹp. Trả lời câu hỏi 2. Một số ví dụ thực hiện tốt quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo trong đời sống hàng ngày. Ví dụ như tỏ thái độ tôn trọng đối với những người theo tôn giáo, thành kính đối với các cơ sở tôn giáo, mặc trang phục lịch sự kín đáo khi tới tham quan các cơ sở tôn giáo, sử dụng ngôn từ phù hợp, tích cực khi viết những bài viết giới thiệu về lễ hội tôn giáo tín ngưỡng của địa phương. Những việc làm thực hiện tốt quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo đã thể hiện sự tự do trong đời sống tôn giáo tín ngưỡng của công dân, thái độ tích cực của mỗi công dân trong việc chấp hành các quy định của pháp luật, tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người khác, thái độ hành vi văn minh của công dân trong đời sống hàng ngày. Từ đó chúng ta rút ra kết luận, công dân có quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo, bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo, thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo và tham gia lễ hội, học tập và thực hành giáo lý giáo luật tôn giáo, khiếu nại tố cáo những hành vi vi phạm pháp luật về tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do ngôn luận báo chí và tiếp cận thông tin về tín ngưỡng tôn giáo theo quy định của pháp luật. Vậy công dân có nghĩa vụ gì về tự do tín ngưỡng tôn giáo? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần B.
B là nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Các em tiếp tục đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 137-138 và trả lời các câu hỏi. Thông tin 1. Luật Tín ngưỡng tôn giáo năm 2016, điều 9, nghĩa vụ của tổ chức cá nhân trong thực hiện quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo. 1. Tổ chức cá nhân tham gia hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo phải tuân thủ hiến pháp, luật này và quy định khác của pháp luật có liên quan. 2. Chức sắc, chức việc, nhà tu hành, người đại diện, ban quản lý cơ sở tín ngưỡng có trách nhiệm hướng dẫn tín đồ, người tham gia hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo thực hiện hoạt động tín ngưỡng, hoạt động tôn giáo đúng quy định của pháp luật. Thông tin 2. Ông A là người đứng đầu một tôn giáo lớn tại thành phố X. Thời gian gần đây trên địa bàn thành phố xuất hiện dịch bệnh truyền nhiễm dễ lây lan, nên chính quyền thành phố ra quyết định cấm tập trung đông người ở những nơi công cộng. Ngay sau khi nhận được quyết định, ông A đã nghiêm túc chấp hành và yêu cầu các tín đồ của mình tạm ngừng những hoạt động lễ nghi quy mô lớn để phòng ngừa dịch bệnh. Thông tin 3. Hàng năm vào tháng Giêng âm lịch, người dân làng Y lại tất bật chuẩn bị để tổ chức lễ hội truyền thống của làng. Lãnh đạo địa phương và người dân đã tổ chức nhiều cuộc họp để trao đổi, xây dựng kế hoạch tổ chức lễ hội theo đúng quy định của pháp luật, giữ gìn nét đẹp của quê hương, phòng ngừa các hành vi tiêu cực gây ảnh hưởng đến an ninh trật tự và đảm bảo an toàn cho người dân đến tham dự. Câu hỏi 1. Các chủ thể trong trường hợp 2 và 3 đã thực hiện nghĩa vụ gì của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo? Câu hỏi 2. Theo em, công dân có nghĩa vụ như thế nào trong việc thực hiện quyền tự do về tín ngưỡng tôn giáo? Nêu ví dụ minh họa. Trả lời câu hỏi 1. Ở trường hợp 2, ông A đã thực hiện nghĩa vụ của công dân bằng việc nghiêm túc chấp hành các quy định phòng chống dịch của chính quyền, yêu cầu các tín đồ tôn giáo của mình tạm ngừng những hoạt động lễ nghi quy mô lớn để phòng ngừa dịch bệnh lây lan. Ở trường hợp 3, người dân làng Y và lãnh đạo địa phương đã xây dựng kế hoạch tổ chức lễ hội truyền thống của làng theo quy định của pháp luật, gìn giữ nét đẹp của quê hương, phòng ngừa các hành vi tiêu cực, đảm bảo an toàn cho người đến tham dự. Từ đó chúng ta đi đến kết luận, công dân có nghĩa vụ tuân thủ các quy định của hiến pháp về tự do tín ngưỡng tôn giáo và các quy định khác có liên quan, tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người khác, không thực hiện các hành vi pháp luật cấm trong hoạt động tín ngưỡng tôn giáo, tố cáo các hành vi vi phạm pháp luật về tự do tín ngưỡng tôn giáo, trung thành với Tổ quốc, bảo vệ Tổ quốc trong thực hiện tự do tín ngưỡng tôn giáo. Ví dụ, người dân tham gia các hoạt động lễ hội tôn giáo cần tuân thủ các quy tắc chung nơi công cộng, không gây rối trật tự an ninh xã hội, không thực hiện các hành vi xâm phạm quyền và lợi ích hợp pháp của người khác. Người dân không tham gia các tôn giáo lạ, hoạt động mê tín dị đoan hoặc chống phá nhà nước. Hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo như thế nào? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang phần 2. 2 nhỏ, hậu quả của hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Các em đọc các thông tin và trường hợp trong sách giáo khoa trang 139 để trả lời câu hỏi. Thông tin 1. Bộ luật hình sự năm 2015 sửa đổi bổ sung năm 2017. Điều 164. Tội xâm phạm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người khác. 1. Người nào dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực hoặc dùng thủ đoạn khác ngăn cản hoặc ép buộc người khác thực hiện quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo theo hoặc không theo một tôn giáo nào đã bị xử lý kỷ luật hoặc xử phạt vi phạm hành chính về một trong các hành vi này, mà còn vi phạm thì bị phạt cải tạo không giam giữ đến 1 năm hoặc phạt tù từ 3 tháng đến 1 năm. 2. Phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 1 năm đến 3 năm. B. Lợi dụng chức vụ quyền hạn. D. Dẫn đến biểu tình. D. Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội. 3. Người phạm tội còn có thể bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm. Điều 331. Tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân. 1. Người nào lợi dụng các quyền tự do ngôn luận, tự do báo chí, tự do tín ngưỡng tôn giáo, tự do hội họp, lập hội và các quyền tự do dân chủ khác, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của các tổ chức cá nhân, thì bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
2. Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội thì bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm. Thông tin 2. Gần đây trên địa bàn tỉnh G xuất hiện một nhóm người tự xưng là tín đồ của một đạo lạ đến tổ chức sinh hoạt. Những người này tuyên truyền, hù dọa về ngày tận thế, kêu gọi người dân gia nhập đạo của họ để được cứu rỗi, khiến nhiều người dân tin theo. Nhóm người này cùng tung tin đạo của mình có khả năng chữa bệnh, kể cả những căn bệnh nan y như ung thư, bại liệt và yêu cầu người dân bỏ tiền đóng góp cho tổ chức để nhận những bài thuốc chữa bệnh này. Tuy nhiên, sau khi sử dụng số thuốc đó, một số người dân đã bị ngộ độc, gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến sức khỏe, thậm chí có người đã tử vong. Thông tin 3. X có ý định tham gia tôn giáo của ông B. Tuy nhiên, sau một thời gian quan sát và tìm hiểu, X phát hiện cơ sở tôn giáo của ông B chưa được chính quyền cấp phép. Các hoạt động tôn giáo tín ngưỡng diễn ra ở đây có dấu hiệu trục lợi, mê tín dị đoan, gây tốn kém tiền bạc, làm sai lệch nhận thức của nhiều người, nên đã quyết định trình báo cơ quan chức năng đề nghị xem xét giải quyết. Câu hỏi 1. Em hãy cho biết trường hợp 2 và 3 đề cập đến những hậu quả gì của hành vi vi phạm quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo. Câu hỏi 2. Ngoài những hậu quả đã được đề cập đến trong các trường hợp trên, theo em hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo còn có thể gây nên những hậu quả nào khác? Nêu ví dụ minh họa. Trả lời. Ở trường hợp 2, đề cập đến hậu quả gây hoang mang, sợ hãi, ngộ độc, thiệt hại về tiền bạc, sức khỏe, tính mạng của hành vi vi phạm quyền của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo. Ở trường hợp 3, đề cập đến hậu quả gây tốn kém tiền bạc, làm sai lệch nhận thức của hành vi vi phạm quyền của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Hành vi vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo gây nên nhiều hậu quả tiêu cực. Xâm phạm quyền tự do dân chủ của công dân, ảnh hưởng xấu đến an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, có thể gây tổn hại về sức khỏe, tính mạng, tinh thần, danh dự, nhân phẩm, kinh tế, công việc, học tập của công dân. Làm mất đoàn kết dân tộc. Ví dụ, hành vi xâm phạm quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người khác mà dẫn tới biểu tình, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự an toàn xã hội sẽ bị phạt tù từ 1 năm đến 3 năm. Hành vi lợi dụng hoạt động sinh hoạt tôn giáo, tín ngưỡng để kích động người dân chống phá chính quyền, gây bất ổn về chính trị, rối loạn an ninh trật tự an toàn xã hội. Người vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo tùy theo tính chất, mức độ vi phạm có thể bị xử lý kỷ luật, xử lý hành chính, xử lý hình sự và phải bồi thường thiệt hại nếu có theo quy định của pháp luật. Vậy học sinh có trách nhiệm như thế nào trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo? Chúng ta tìm hiểu tiếp sang nội dung thứ 3. 3 nhỏ, trách nhiệm của học sinh trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Em hãy đọc các trường hợp sau để trả lời câu hỏi. Trường hợp 1. X bắt gặp bà M đang dùng những lời lẽ mê tín dị đoan để tuyên truyền, đe dọa lôi kéo mẹ mình cùng một số người dân trong thôn tham gia tôn giáo lạ nên rất bức xúc. X vận dụng những kiến thức đã được học để phản bác lại lý lẽ sai lệch của bà M, giải thích cho mọi người hiểu một số nội dung quy định của pháp luật về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân và khuyên mọi người không nên tùy tiện gia nhập các hội nhóm tôn giáo lạ để bảo vệ bản thân. X cũng chủ động trình báo lại sự việc cho chính quyền xã và bày tỏ mong muốn chính quyền xã sẽ can thiệp để ngăn chặn những sự việc xấu phát sinh. Thông tin 2. B vô tình thấy em họ của mình là N có bình luận tiêu cực kỳ thị về một clip hoạt động tôn giáo trên mạng xã hội nên đã nói chuyện và yêu cầu N nên gỡ bỏ những bình luận đó. Ban đầu, N tỏ ra rất khó chịu, tức giận, nhưng sau khi được B giải thích về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo và những hậu quả có thể gặp phải nếu vi phạm quy định của pháp luật về quyền này, thì N đã thay đổi thái độ. N gỡ bỏ các bình luận của mình và bắt đầu tìm hiểu thông tin về các quyền của công dân với mong muốn sau này sẽ không lặp lại hành vi sai lầm tương tự. Thông tin 3. Gia đình A không theo tôn giáo nào, nhưng bạn luôn có thái độ tôn trọng và thành kính đối với các cơ sở thờ tự như đền, chùa, nhà thờ v.v. và các tín đồ chức sắc tôn giáo. Mỗi khi có dịp ghé thăm các cơ sở thờ tự ở địa phương, A luôn chuẩn bị cho mình những trang phục kín đáo lịch sự và có những cử chỉ hành động đúng mực để thể hiện sự tôn kính của mình với những nơi này. Câu hỏi 1. Em hãy cho biết những trường hợp trên các bạn X, B và A đã làm gì để thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tôn giáo tín ngưỡng.
Câu hỏi 2. Theo em, học sinh có trách nhiệm như thế nào trong việc thực hiện quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo? Nêu ví dụ về việc học sinh thực hiện tốt quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo trong đời sống hàng ngày. Trả lời. Ở trường hợp 1, X đã dùng những kiến thức pháp luật đã được học để phản bác lại những lý lẽ sai lệch của bà M, chia sẻ hiểu biết của mình và khuyên mọi người không nên tùy tiện gia nhập giáo phái tôn giáo lạ. X cũng trình báo lại sự việc cho chính quyền xã, bày tỏ mong muốn chính quyền sẽ can thiệp để ngăn chặn sự việc xấu phát sinh. Ở trường hợp 2, B đã nói chuyện và yêu cầu N gỡ bỏ những bình luận tiêu cực, kỳ thị hoạt động tôn giáo trên mạng xã hội, giải thích cho N hiểu về quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo và những hậu quả có thể gặp phải nếu vi phạm quy định của pháp luật. Ở trường hợp 3, A luôn có thái độ tôn trọng và thành kính đối với các cơ sở thờ tự và đối với các tín đồ chức sắc tôn giáo. Mỗi khi có dịp được ghé thăm các cơ sở thờ tự, A luôn chuẩn bị cho mình những trang phục kín đáo, lịch sự và có những cử chỉ hành động đúng mực để thể hiện sự tôn kính. Học sinh có trách nhiệm trong việc thực hiện quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo như sau. Đó là tích cực chủ động tìm hiểu và nắm rõ các quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Tích cực chủ động thực hiện các quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tôn giáo tín ngưỡng bằng những việc làm phù hợp với lứa tuổi. Không xâm phạm các quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của người khác. Phê phán tố cáo các hành vi vi phạm pháp luật về tự do tín ngưỡng tôn giáo. Tích cực tham gia các hoạt động tuyên truyền, phổ biến quy định của pháp luật về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Ví dụ, tỏ thái độ tôn trọng, thành kính khi tham gia cơ sở tôn giáo tín ngưỡng. Không lấy lý do theo hay không theo tôn giáo của bạn bè để chê bai, đùa giỡn. Tôn trọng các quy tắc về trang phục, ăn uống, sinh hoạt của những bạn bè theo tôn giáo. Chúng ta vừa tìm hiểu xong nội dung lý thuyết của bài 21. Tiếp theo cô sẽ hướng dẫn các em làm phần luyện tập trong sách giáo khoa trang 141 và 142. Bài 1. Em hãy cho biết các ý kiến sau đây đúng hay sai. Vì sao? Ý kiến A. Mỗi người chỉ có thể theo một tín ngưỡng hay một tôn giáo. Ý kiến này là sai. Việc lựa chọn số lượng tín ngưỡng tôn giáo để theo là quyền riêng tư của mỗi người, pháp luật không cấm. Ý kiến B. Mê tín dị đoan không phải là tự do tôn giáo và tín ngưỡng. Ý kiến này là đúng. Mê tín dị đoan là hoạt động tiêu cực, vi phạm pháp luật, gây nhiều ảnh hưởng tiêu cực cho cá nhân, gia đình và xã hội. Ý kiến C. Việc xâm phạm quyền tự do về tôn giáo chỉ xảy ra ở các tôn giáo lớn. Ý kiến này là sai. Việc xâm phạm quyền tự do về tôn giáo có thể xảy ra ở bất cứ tôn giáo nào, không kể tôn giáo lớn hay nhỏ. D. Thực hiện quyền và nghĩa vụ về tự do tín ngưỡng và tôn giáo là trách nhiệm riêng của những người theo tôn giáo và tín ngưỡng. Ý kiến này là sai. Việc thực hiện quyền và nghĩa vụ về tự do tín ngưỡng và tôn giáo là trách nhiệm của mỗi công dân, cả người theo hoặc không theo tín ngưỡng và tôn giáo. Ý kiến E. Thực hiện tốt quy định của pháp luật về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo là góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, gìn giữ an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội. Ý kiến này là đúng. Việc thực hiện tốt quy định của pháp luật về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo sẽ góp phần củng cố khối đại đoàn kết toàn dân tộc, giữ gìn an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội. Bài 2. Em có nhận xét gì về các hành vi sau đây? A. H chủ động tìm hiểu thông tin trước khi tham dự lễ hội tín ngưỡng ở địa phương khác để hiểu hơn về ý nghĩa của tín ngưỡng đó. Trả lời. Hành vi của H là đúng, thể hiện sự tôn trọng với lễ hội tín ngưỡng, thực hiện tốt quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo, giúp H nâng cao hiểu biết và có thái độ phù hợp với phong tục tập quán của địa phương. B. N không chơi với bạn A trong lớp vì A là người theo tôn giáo. Trả lời. Hành vi của N chưa thực hiện đúng, thể hiện thái độ kỳ thị đối với bạn A nói riêng và những người theo tôn giáo nói chung, gây nên những ảnh hưởng không tốt. C. Mặc dù không theo tôn giáo nào, nhưng V luôn thể hiện thái độ tôn trọng đối với lễ nghi, quy tắc của các tôn giáo. Trả lời. Hành vi của V thể hiện sự văn minh trong ứng xử hàng ngày, thực hiện tốt quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo. D. O kiên quyết ngăn cản em gái mình tham gia một tôn giáo lạ có nhiều tin đồn tiêu cực. Trả lời. Hành vi của O là đúng.
giúp phòng ngừa những nguy cơ xấu có thể xảy ra với em gái mình khi tham gia những tôn giáo lạ có nhiều tin đồn tiêu cực. Bài 3. Em hãy đọc tình huống sau và trả lời câu hỏi. Tình huống A. Xã Bờ là một xã miền núi, phần lớn dân cư là đồng bào dân tộc thiểu số, đời sống rất khó khăn. Gần đây trên địa bàn xã xuất hiện một số người lạ đến để truyền đạo. Họ lén lút tiếp cận các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, tặng quà và tiền, sau đó tuyên truyền vận động những gia đình này đi theo đạo mới để được thoát nghèo, để có tiền mua xe, xây nhà. Tin lời nhóm người này, ông Quờ đã đồng ý gia nhập đạo, dỡ bỏ bàn thờ tổ tiên, bỏ bê công việc nương rẫy để nghe giảng đạo và ép buộc vợ con cũng thực hiện giống mình. Theo em, hành vi của các chủ thể trong tình huống trên có vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng tôn giáo không? Vì sao? Trả lời: hành vi của nhóm người lạ là mua chuộc, dụ dỗ người dân đi theo tôn giáo mới, khiến người dân ảo tưởng về tương lai, rời xa thực tế, sao nhãng công việc, ảnh hưởng tiêu cực đến đời sống hàng ngày. Còn hành vi của ông Quờ ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống tín ngưỡng tôn giáo của gia đình, khiến kinh tế sa sút, vợ con sợ hãi, không được thực hiện quyền và lợi ích chính đáng của mình. Vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo. Tình huống B. Gia đình anh Hát theo tôn giáo X từ lâu đời, nên khi biết tin anh muốn cưới chị O là người theo tôn giáo G, một số người thân của anh đã tỏ thái độ không hài lòng. Họ nhiều lần chê bai, có những lời lẽ không hay khi nhận xét về những người theo tôn giáo G và khuyên anh Hát nên bỏ chị O để lấy người khác. Bố anh cũng ra điều kiện chỉ cho phép anh và chị O cưới nhau nếu chị O từ bỏ tôn giáo G để theo tôn giáo X giống gia đình mình. Em hãy cho biết trong tình huống trên, những hành vi nào vi phạm quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tín ngưỡng và tôn giáo, vì sao? Trả lời: người thân của anh Hát đã tỏ thái độ không hài lòng, chê bai, có những lời lẽ không hay khi nhận xét về người theo tôn giáo G. Bố anh Hát yêu cầu chị O từ bỏ tôn giáo G để theo tôn giáo X. Như vậy là thiếu tôn trọng, kỳ thị tôn giáo, độc đoán, ép buộc, coi thường quyền tự do tôn giáo. Bài 4. Em hãy xử lý các tình huống sau. Tình huống A. Gia đình Quy tham gia một tôn giáo nên mọi người cũng muốn Quy tham gia cùng. Quy đã từng bày tỏ thái độ từ chối nhưng một số người thân trong gia đình không đồng ý và dùng nhiều cách để ép Quy tham gia. Quy cảm thấy bất lực và mệt mỏi. Nếu là Quy trong trường hợp này, em sẽ làm gì để mọi người trong gia đình hiểu và thực hiện đúng quy định của pháp luật về quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo của công dân? Trả lời: nếu là Quy, em sẽ nói chuyện với người thân trong gia đình, giải thích để mọi người hiểu rõ về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tôn giáo tín ngưỡng, bày tỏ mong muốn mọi người tôn trọng sự lựa chọn của mình. Hoặc em sẽ chia sẻ sự việc với giáo viên chủ nhiệm hoặc cán bộ địa phương và nhờ họ giải thích tuyên truyền để người thân trong gia đình em hiểu rõ hơn về quyền và nghĩa vụ của công dân về tự do tôn giáo tín ngưỡng, đồng thời yêu cầu họ không nên ép buộc em tham gia tôn giáo để tránh vi phạm pháp luật. Tình huống B. Gần đây một số bạn trong lớp G bị lôi kéo tham gia một tôn giáo lạ và thường có những suy nghĩ hành vi tiêu cực không đúng với thực tế, khiến học tập sa sút. Nếu là G trong trường hợp này, em sẽ làm gì để các bạn trong lớp hiểu được tác hại và không tham gia tôn giáo lạ đó nữa? Trả lời: nếu là G, em sẽ trực tiếp nói chuyện với các bạn, giải thích cho các bạn hiểu những hậu quả không tốt khi tham gia giáo phái lạ và khuyên các bạn nên từ bỏ để tập trung vào việc học, chuẩn bị cho tương lai. Hoặc em trao đổi sự việc với giáo viên chủ nhiệm để được hỗ trợ. Nội dung bài học của chúng ta đến đây là hết. Cô giáo Minh Nhon cảm ơn quý vị khán giả và các em học sinh đã chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị và các em ở những video tiếp theo.